Thình là có nhiều người gửi tôi thông tin về chuyện là vừa có 2 cái video và một cái số tài liệu khá là thú vị. Và vì Lucifer đâu có đưa ra bằng chứng rõ ràng đâu, đúng không? Chứ đâu phải là vì các bạn áp đặt người ta phải nhận lỗi đâu. Đâu phải là vì người ta đưa ra bằng chứng khách quan bạn không có nhìn theo cái hướng đấy đâu. Hay là kể cả việc chia sẻ thông tin này, đồn những thông tin của người khác này, chỉ là vì nó trên mạng mà bạn mang về thôi, chứ đâu phải là lỗi của bạn lan truyền nó đâu. Hôm nay chúng ta sẽ đi lại toàn bộ một chuỗi drama dài mình đã từng nói trong cộng đồng VTuber Việt Nam, xoay quanh Kai-chan, Yuchama và người quản lý tên Asama. Mọi thứ bắt đầu từ một email tố cáo được gửi đi, trong đó đính kèm một bộ hồ sơ tổng hợp bằng chứng về hành vi thao túng, quấy rối và bạo lực mạng. Người gửi nhấn mạnh rằng đây không chỉ là mâu thuẫn cá nhân mà là có dấu hiệu của một hệ thống, danh tính thật bị che giấu, mối quan hệ giữa quản lý và talent bị làm mờ, gian lận bình chọn và rút kính dùng để công kích và loạt nạn nhân bị ảnh hưởng. Nếu như bạn không hiểu chuyện gì đang xảy ra, có thể xem lại video này trên kênh của mình, hoặc nếu bạn lười thì các bạn cũng có thể ngồi đây vì mình sẽ tóm tắt cho các bạn. Để dễ hiểu câu chuyện này, trước hết chúng ta cần nắm rõ hai nhân vật trung tâm. Kai-chan là nữ VTuber indie với hơn 100.000 người đăng ký. Nội dung của cô khá đa dạng, cosplay, stream tự do, chơi game, nấu ăn và tương tác nhiệt tình với fan. Hình ảnh công khai là một creator gần gũi và hoạt động độc lập. Như ít người biết rằng, đằng sau persona của Kai-chan chính là Thiên Cha, cựu talent của thông tin Nichigen. Thiên Cha chính thức tốt nghiệp vào ngày 27 tháng 5 năm 2024. Việc chứng minh hai danh tính này là cùng một người chính là chìa khóa then chốt để nói các chuỗi sự kiện lại với nhau một cách logic, đồng thời giải thích tại sao một số fan cũ sau này lại xuất hiện với những vai trò khá lạ. Bằng chứng xác thực cho thấy Kai-chan và Thiên Cha là cùng một người, là trong một buổi livestream unboxing nhật của Thiên Cha vào ngày 26 tháng 11 năm 2022. Cô đã mở một món figure cá nhân được làm riêng cho cô. Sau đó, chính Kai-chan đã đăng tải short công khai món figure đó lên trên kênh của mình. Và đây là figure được đặt riêng lập độc quyền, nên đó trở thành một minh chứng khá mạnh. Bên cạnh đó, Asama xuất hiện với vai trò quản lý truyền thông chính của kênh Kai-chan. Anh không chỉ quản lý Kai-chan mà còn quản lý luôn Yuchama, người được mô tả là chị em sinh đôi với Kai-chan, cùng làm những nội dung stream tương tự và một số talent khác. Profile của Asama được xây dựng rất chuyên nghiệp. Anh ấy đã tốt nghiệp Đại học Sân khấu Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh và đang tiếp tục học tại Hà Nội. Và anh có kinh nghiệm làm việc liên quan đến truyền hình. Kai-chan tự chia sẻ trên livestream rằng hai người vốn không biết gì về nhau trước đó. Asama hay tin tuyển quản lý và ứng tưởng đi thử sức và được nhận một cách thần kỳ. Câu chuyện nghe rất logic và hợp với hình ảnh một talent indie tìm được một quản lý tài năng. Nhưng chính sự suôn sẻ quá mức đó lại khiến nhiều người bắt đầu đặt dấu hỏi khi đào sâu thêm vào các chi tiết khác. Trong thời gian Thiên Cha còn hoạt động với công ty Nichigen, có một nhân vật xuất hiện mang tên là anh Cáo Chột, nổi lên như một fan cực kỳ nhiệt thành, thuộc hàng tớ donate của kênh. Anh liên tục ủng hộ mạnh tay, công khai bày tỏ tình cảm sâu sắc và nói rằng rất thích Thiên Cha và rất yêu Thiên Cha và sẵn sàng theo đuổi cô ấy để mang lại hạnh phúc cho cô. Đây là hình ảnh điển hình của một supporter cuồng nhiệt mà nhiều VTuber mơ ước. Nhưng có một điều kỳ lạ, sau khi Thiên Cha tốt nghiệp và tái xuất với tư cách Kai-chan, nhân vật anh Cáo Chột hoàn toàn biến mất như chưa từng tồn tại và không có bất kỳ lời giải thích nào, không có tương tác nào. Sự biến mất đột ngột này đã gây dấu hỏi lớn. Phải chăng anh Cáo Chột không biết Kai-chan chỉ là Thiên Cha nên từ bỏ theo đuổi, hay là có bất kỳ lý do nào khác? Các bằng chứng công khai dần cho thấy sự trùng khớp gần như hoàn toàn. Sau khi lo một số thông tin bằng các thông tin công khai, thì có một phát hiện ra rằng sở thích cá nhân của hai người, bao gồm Asama và anh Cáo Chột, có vẻ là hoàn toàn trùng khớp. Cả hai đều liên quan mật thiết đến tựa game Rainbow Fantasy. Kênh Cáo Chột có nhiều video gameplay, còn Facebook cá nhân của Asama cũng chia sẻ các nội dung tương tự. Đỉnh điểm là bằng chứng món figure sinh nhật độc quyền của Thiên Cha, người tặng chính là anh Cáo Chột. Tất cả những sự trùng khớp này khó có thể coi là một ngẫu nhiên, buộc người ta phải đặt ra câu hỏi: liệu Asama biết danh tính thật của Thiên Cha từ rất lâu trước khi ứng tuyển làm quản lý? Và nếu đúng là như vậy, câu chuyện hai người xa lạ tình cờ gặp nhau qua tin tuyển dụng mà Kai-chan từng kể không còn logic nữa. Đây chính là một nền tảng dẫn đến những bằng chứng gần gũi hơn về mức độ gắn kết thật sự giữa hai người. Sau đó, ranh giới giữa quản lý và talent ngày càng mơ hồ, đưa chúng ta đi sâu hơn về mức độ gắn kết thật sự giữa Kai-chan và Asama. Trong đó bao gồm Asama dùng dấu son môi của Kai-chan để bôi lên ảnh bo gốc mà fan nhận được. Anh còn đủ tự tin để kể việc đó như là một màn chơi khăm vô hại. Ngoài ra, Kai-chan tự xác nhận rằng Asama không nhận lương chính thức, thậm chí nhiều lần bỏ tiền tuổi đi chu cấp, bao vé máy bay, đãi ăn và cho tiền dùng tạm khi khó khăn. Và các bạn hãy tự tưởng tượng, trên đời này có bao nhiêu quản lý xa lạ lại làm đến mức này, sẵn sàng chu cấp, bao tiền, đãi ăn và làm nhiều thứ khác. Ngoài ra, drama với Datat 102
Asama nắm tường tận toàn bộ nội dung của trò chuyện cá nhân duyên tư giữa Kei-chan với Datat. Khi có các bình luận clone tung tin, Asama phản xạ nhanh nhạy ngay lập tức và đáp trả và thừa nhận người yêu của mình chính là Kei-chan. Và chỉ 30 phút sau đó, anh ta xóa bình luận. Và Luna Leporide xác nhận rằng Kei-chan nhiều lần thúc giục cô lên tiếng bênh vực Asama trong vụ việc lần này. Và Asama còn đổi tên tài khoản Discord của mình thành cáo chột, hành động được cộng đồng xem như xác nhận gián tiếp cho những nghi vấn. Ngoài ra, cho thấy sự lấp liếm của nhóm Asama và các câu chuyện nằm bên cạnh. Trong đó bao gồm vụ việc bình chọn VTuber of the Year của Hobby Horizon, dữ liệu từ hệ thống lộ ra bức tranh rõ ràng. Talon do Asama quản lý sở hữu số vote cao bất thường, trong khi các đối thủ khác bị bơm một lượng vote rất ảo. Website còn che giấu phần trăm kết quả chỉ riêng hạng mục VTuber, đồng thời có cơ chế chuyển hướng khiến phiếu bầu của người khác bị chuyển hướng, và toàn bộ phiếu bầu dành cho VTuber khác thực chất được chuyển vào cho Yuchama. Asama tự kêu gọi cộng đồng Discord của mình dùng tool để hỗ trợ bình chọn, và sau khi sự việc vỡ lỡ, đã có những người gửi email tố cáo kèm bằng chứng cho Hobby Horizon, nhưng chưa bao giờ nhận được phản hồi rõ ràng từ phía ban tổ chức. Tiếp theo là các trường hợp của người ngoài cuộc bị ảnh hưởng. Đầu tiên là vụ của Cathy. Trước đây, Cathy từng dùng lỗ hổng của YouTube để refund, khiến doanh thu kênh của Kei-chan bị âm. Asama tham gia bóc tách trong group kín, chỉ sẽ trò chuyện riêng qua Zalo, với lời lẽ bị tố là mang tính đe dọa, thậm chí nhắc đến H2 ở độ 4. Thậm chí, Asama còn đăng lên công khai Facebook cá nhân của Cathy ngay trên stream của Kei-chan. Trường hợp Starlin EDM cũng tương tự. Sau khi Asama đăng bài than thở phóng đại tình hình, Starlin chỉ mỉa mai chép một câu hài hước. Thay vì tiếp thu và góp ý, Asama đem bài viết đó vào group kín và khơi mào công kích cá nhân nặng. Đáng chú ý hơn là vụ doxing VTuber T. Trong group kín xuất hiện thông tin nhạy cảm về danh tính thật, khuôn mặt, tài khoản cá nhân. Asama được cho là nguồn gốc ban đầu của những thông tin này. Asama khẳng định đó chỉ là tin đồn và nói chuyện chơi, đồng thời chuẩn bị kịch bản sẵn để chối bỏ trách nhiệm. Vụ việc của Lucifer càng thể hiện rõ quan điểm lạm dụng quyền lực. Khi một folder Google Drive của fanpage bị lộ bởi một tài khoản clone, Start bao gồm Asama nhanh chóng đóng đinh Lucifer là nghi phạm chỉ vì một lý do mơ hồ. Lucifer bị đá ra khỏi group, bị đưa vào box game để thẩm vấn, bị đặt một gánh nặng phải chứng minh mình vô tội. Dù cung cấp đủ các bằng chứng ngoại phạm, Start vẫn đối chất và thay đổi lý do liên tục và áp dụng tiêu chuẩn kép. Cao trào là vụ Datat 102 với Luna. Thay vì đóng quan quản lý chuyên nghiệp, Asama kêu gọi lính cát từ membership của Yuchama và Kei-chan đổ bộ công kích, kèm theo tin nhắn kích động mạnh. Ngoài ra, cả Kei-chan và Yuchama còn bị chỉ trích về xu hướng nội dung Gunabet, tận dụng hình ảnh khoe thân, cosplay gợi cảm để giữ chân khán giả nam. Và đó là toàn bộ những gì mình đã kể cho video trước. Sau khi video gốc được đăng tải, hàng loạt update và bằng chứng bổ sung được tiếp tục xuất hiện, làm rõ hơn các bức tranh. Phần quan trọng nhất nằm ở vụ việc gian lận bình chọn VTuber of the Year của Hobby Horizon. Vì nhiều bạn không rành về máy tính, mình sẽ giải thích thật chậm và dễ hiểu. Hãy tưởng tượng một cuộc bầu chọn trên website. Bình thường, mỗi người bấm vote cho một ai. Bình thường thì phiếu người đó sẽ tăng lên 1. Nhưng ở đây, hệ thống bị thiết kế khác, tức nó có sự nhúng tay của bên Hobby Horizon. Ngoài ra, dev của Hobby Horizon có vẻ như là làm việc hơi ấy một xíu, làm lộ các cơ sở dữ liệu. Kết quả lộ ra khá bất thường. Yuchama có gần 30.000 phiếu thật nhưng chỉ có khoảng 15 phiếu ảo, trong khi các đối thủ như Tanikami, Kronos và Juliviatan lại bị gán từ 3.000 tới 4.000 phiếu ảo. Đáng nói hơn, khi bạn cố tình vote cho người khác, số phiếu thật của người đó không tăng, nhưng số phiếu của Yuchama là tự động tăng thêm 1. Nó đơn giản là hệ thống có cơ chế chuyển hướng. Dù bạn bình chọn cho ai, phiếu cuối cùng vẫn bị chuyển hướng về cho Yuchama. Website còn che giấu phần trăm kết quả chỉ riêng hạng mục VTuber, trong khi các hạng mục khác vẫn hiện bình thường, tạo cảm giác cuộc đua cạnh tranh công bằng. Có thông tin cho rằng trước khi phần trăm bị ẩn, Asama tự kêu gọi cộng đồng dùng tool để hỗ trợ. Nói ngắn gọn cho dễ hiểu thì đây không phải là một loại kỹ thuật ngẫu nhiên, mà là một kịch bản sẵn, bơm phiếu ảo cho đối thủ để tạo vỏ bọc, đồng thời chuyển hướng phiếu thật về phía mình. Và cuối cùng, Tanikami bất ngờ nhận được giải YouTuber of the Year, còn Yuchama chỉ nhận được Honorable Mention, khiến nhiều người càng thêm nghi ngờ về toàn bộ quá trình này. Ngoài vụ việc gian lận phiếu bầu, một loạt update khác xuất hiện. Trước hết là vụ của Lucifer. Như đã kể ở phần trước, Lucifer bị staff, trong đó có Asama, đóng tin là nghi phạm lộ file Google Drive chỉ vì một lý do mơ hồ, còn bị thẩm vấn kéo dài. Dù sau khi cung cấp đầy đủ bằng chứng ngoại phạm, anh được mệnh danh hoàn toàn và Playboy Cathy cũng lên tiếng xác nhận không hề liên quan đến Lucifer, và toàn bộ diễn biến được ghi lại trong buổi livestream của Shinny. Nhưng không biết là Yuchama và Kei-chan có thù gì với Lucifer hay không, nhưng trong một buổi livestream nói về drama của Yuchama và Mẹ Kimura, thì đột nhiên cái tên Lucifer lại được nhắc lên, mặc dù anh ấy chả biết gì về drama của Yuchama lúc đó hay là làm phiền họ cả. Lucifer đúng không? Tên là gì? Melphi hay ai? Chả biết đâu nhá, mình thật sự không biết các bạn là ai. Nhưng mà mỗi khi mà bọn mình có cái gì là các bạn xuất hiện nhanh lắm. Tại sao ấy nhở? Phiền nhá, mình bị làm phiền ấy, mình bị các bạn làm phiền ấy. Bọn mình bị các bạn làm phiền ấy.
Tiếp theo là việc các chi tiết từ bot chat Messenger và Discord bị lộ trong giai đoạn drama với data căng thẳng. Một số tin nhắn membership và group kín lộ ra cho thấy có sự điều phối, bàn tán về việc game nhau ma song, cũng như nhắc đến việc leak ảnh và thông tin. Dù không kết luận tuyệt đối, những đoạn chat này cũng cố có nghi ngờ về việc sử dụng cộng đồng fan như một công cụ thay vì giải thích minh bạch. Đáng chú ý hơn là phản ứng của Luna vào khoảng ngày 15 tháng 7 năm 2026, khi drama đang căng. Luna thả story trên trang cá nhân với hình ảnh liên quan đến lực lượng chức năng, kèm nội dung cảnh báo về việc không kết tội khi sự thật chưa rõ. Và đồng thời, trong kênh fan Messenger, Luna đăng những dòng nói rằng nếu sự việc đi quá xa, cô buộc phải dùng biện pháp pháp lý lên bạn D vì bị lộ full name, bị quấy rối quá mức, và cho rằng đây không còn là drama trên mạng nữa. Luna cũng than về việc bị gọi điện, nhắn tin liên tục từ phía đối phương. Những động thái này cho thấy mức độ leo thang đã vượt khỏi phạm vi tranh luận thông thường trên mạng. Ngoài ra, còn có các đoạn chat cũ được đào lại, trong đó Asama từng bàn luận về việc Kei-chan được mời vào network khác, đó là của ACN, hay có cái tên công ty là EB Media, và có thái độ không mấy tích cực, và thậm chí là nói xấu và đưa sai một số thông tin. Trong đó, Asama nói rằng May VTuber thuộc network của ACN, nhưng vẫn bị đánh gậy như thường. Như thực tế, May VTuber không là một phần của network ACN, mà ACN chỉ chủ động nhắn cho May VTuber nói rằng giúp phục hồi lại kênh, nhưng May VTuber đã từ chối và nói rằng lỡ mất rồi thì thôi. Luật của một bot chat kín cũng bị mang ra phân tích, cho thấy có sự quy định về ngôn từ, thì thực tế vẫn xuất hiện nhiều nội dung công kích nặng. Nó cho ta thấy cách nhóm phản ứng khi bị chất vấn, từ chối đối diện trực tiếp, chuyển sang biện pháp pháp lý và tiếp tục duy trì môi trường trong group kín. Và những chi tiết này là câu nói quan trọng trước khi chúng ta bước sang phần 4, nơi các lớp tối hơn về mối quan hệ và độ tuổi và đạo đức nghề nghiệp được hé lộ. Bây giờ chúng ta sẽ bước sang thư mục phần 4, nói những thông tin nặng hơn được đưa ra, vượt xa những gì video gốc đã đề cập. Điểm đầu tiên và là đáng chú ý nhất, Asama thực sự đã quen biết Thiên Cha từ rất lâu trước khi chính thức làm quản lý. Theo các nguồn được tổng hợp, câu chuyện hai người xa lạ tình cờ gặp nhau qua tin tuyển dụng không còn đứng vững. Có bằng chứng cho thấy cả hai đã quen biết nhau từ thời điểm Thiên Cha còn hoạt động với công ty N. Một story của Asama vào năm 2023 nhớ đến kỷ niệm ngày 28 tháng 5 năm 2022. Lúc đó, Thiên Cha mới 17 tuổi. Trong khi đó, dựa trên CV công khai của Asama, tốt nghiệp đại học vào năm 2017. Anh khoảng 27-28 tuổi vào năm 2022, và đó là một khoảng cách tuổi khá lớn. Ngoài ra, trong một livestream cũ của Thiên Cha vào năm 2022, chính anh cáo chột từng gửi super chat và nói rằng mình lớn hơn Thiên Cha khá tuổi. Kết hợp với việc hai người đã gặp mặt, ôm ấp và duy trì tương tác thân mật từ sớm. Nhiều người ước tính mối quan hệ có thể đã kéo dài khoảng 5-6 năm, bắt đầu từ khi Thiên Cha mới 16 hoặc 17 tuổi. Việc một người ở độ tuổi gần 30 chủ động tiếp cận và duy trì mối quan hệ tình cảm với người còn vị thành niên là vấn đề khiến nhiều người cảm thấy quan ngại. Thêm vào đó, khi được hỏi trực tiếp về mối quan hệ, Asama từng không ngần ngại thừa nhận cả hai hiện là người yêu của nhau. Trong khi đó, Kei-chan trên livestream lại chỉ gọi đó là tin đồn. Sự mâu thuẫn trong cách nói chuyện càng khiến cộng đồng đặt ra câu hỏi: liệu mối quan hệ quản lý talent có thật sự trong sáng như từng được công bố, hay nó đã vượt xa từ rất lâu? Những chi tiết này không chỉ làm lung lay câu chuyện gốc, mà còn mở đường cho là vấn đề khác được nêu ra phần 4, bao gồm lớp bình phong, lịch sử đốc sinh và các hành vi liên quan đến đạo đức nghề nghiệp. Sau khi mối quan hệ và khoảng cách tuổi được nêu ra, có một điểm được nhấn mạnh là cách cả hai xây dựng hình ảnh giới tính. Sau khi tin đồn tình cảm lộ ra, Kei-chan set relationship trên tài khoản cá nhân với một người tên là Lê Mộc. Mốc thời gian được để là năm 2025, kèm theo hàm ý thôi thì không giấu nữa. Tuy nhiên, các thông tin sau đó cho thấy relationship này được tạo gần đây và thời gian bị chỉnh sửa. Lê Mộc không phải là một người xa lạ. Chính người này xuất hiện trong các đoạn chat liên quan đến việc chia sẻ thông tin đốc sinh và hiện đang hỗ trợ kênh của Yuchama và Kei-chan. Nhiều người nhìn nhận đây là lớp bình phong nhằm tạo hình ảnh lesbian để che giấu mối quan hệ thật sự với Asama. Về phía Asama, anh từng xây dựng hình ảnh là người đồng tính nam, chỉ thích con trai, thậm chí kể về mối tình 8 năm với một người con gái khác trước khi nhận ra mình thích đàn ông. Nhưng nếu Asama chính là anh cáo chột từng theo đuổi Thiên Cha suốt nhiều năm, thì câu chuyện này trở nên mâu thuẫn. Và hai khả năng được đặt ra: hoặc anh từng duy trì quan hệ phức tạp, hoặc cả hai đã chủ động sử dụng hình ảnh LGBT lên bình phong để qua mặt cộng đồng. Tài liệu cũng đào lên lịch sử đốc sinh, không chỉ về vụ Interparty vào năm 2025. Asama được cho là đã từng chia sẻ thông tin nội bộ và danh tính của một số talent thuộc công ty N từ trước đó, với nguồn thông tin đến từ chính Thiên Cha. Có trường hợp nạn nhân bị stalking ngoài đời thật, đến mức phải chuyển gia. Cái file phần 4 có thêm một cái bonus
Đó chính là khi BBT tốt nghiệp thì staff và nhiều người trong bot chat kín đồn thổi rằng N là một công ty ma. Nhưng thực chất họ không phải thì như chat đang đấy mà. Đó là công ty thật và chúng ta có một cái audio ở đây và tôi sẽ phát cho mọi người nghe. Nhưng mà tao tưởng bây giờ nó là công ty ma. Tại bây giờ kiểu tao tưởng là sao ta, hồi đó tao nghe hình như có nói là chủ đầu tư rút hết rồi mà đúng không? Hình như rút hết chủ đầu tư kiểu rút hết rồi, cái bây giờ công ty nó tự sinh tự diệt mà. Công ty mà bán á, tao tưởng hồi hai chị là kênh của hai chị bị bên đó phá rồi mà. Giờ làm bọn mày chưa, lũ danh con, đến liên quan gì, cũng vào tô xích con gái nhà người ta. Mẹ sầm chó. Như nhầm ngày như nhổ nhanh ngon, nhớ liên quan gì nhổ nhồi nhớ nhất nhà người nha. Ôi nhồi ôi. Duy lê vụ gì? Cái gì đây? Bắt nạt tô xích được bả với cái lý do hò hét chữa vậy vì bả chưa phải tay to gì, chứ lũ mất dạy này thử chọc vào lão Dũng CT xem, bla bla bla. Nói tóm gọn lại là tôi bị ngu. Thêm vào đó là vụ raid server Discord của Chi Tiên vào tháng 4 năm 2026. Một staff liên quan đến nhóm Asama được tố tạo một link mời, tem bot và nâng quyền ở server bị xóa kênh và spam liên tục nội dung xúc phạm. Dù Asama có nhắn tin riêng, anh không tin tiếng chính thức trong server của mình. Và có một vấn đề khác được nêu, Yuchama từng cover bài hát của Bùi Trường Linh mà không xin phép trước, bị gỡ bản quyền, rồi đổ lỗi cho Meetup, F1 Network, trong khi bằng chứng cho thấy đó chỉ là quy trình bản quyền thông thường. Sau đó mới gửi mail xin phép và phải trả phí. Thiên Cha và Ban Mai còn bị chỉ trích về việc lộ thông tin lương trên stream, tức họ đã vi phạm hợp đồng NDA, là viết tắt của dãy từ tiếng Anh các bạn đang thấy trên màn hình, được dịch sang tiếng Việt là thỏa thuận bảo mật hoặc hợp đồng bảo mật thông tin. Đây là một loại thỏa thuận pháp lý và các bên tham gia cam kết không tiết lộ những thông tin được xem là bí mật cho bất kỳ thư thứ ba nào. Trong lĩnh vực giải trí, công ty quản lý talent hay VTuber, NDA thường bao gồm các nội dung nhạy cảm như mức lương, điều khoản hợp đồng, thông tin nội bộ công ty, danh tính thật của người hoạt động dưới persona hoặc các dự án đang triển khai. Việc vi phạm NDA có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng như bị chấm dứt hợp đồng, phải bồi thường hoặc thậm chí bị kiện tụng. Trong ngữ cảnh drama liên quan đến Thiên Cha, việc cô công khai đề đạt đến mức lương cho livestream bị xem là hành vi phá vỡ cam kết bảo mật với công ty. Và đây được cho là một trong những lý do quan trọng dẫn đến việc hợp tác bị kết thúc. Lý do tốt nghiệp của Ban Mai bị cho là bóp méo. Gia đình thực tế không ngăn cản như đã tuyên bố và có dấu hiệu lôi kéo các talent khác. Tất cả những chi tiết này tạo thành bức tranh nặng hơn rất nhiều so với video gốc. Cuối cùng là bài hát demo Dopamine tồi tệ của Kai-chan, mang nội dung chia tay sân bay, yêu xa Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, trùng khớp với giai đoạn Asama còn ở miền Nam, rồi chuyển ra Hà Nội vào năm 2024. Khi hai người ở gần nhau hơn, bài hát bị dừng vì lý do là không còn cảm hứng. Nhiều người nhìn nhận đây là dấu vết cảm xúc gắn liền với mối quan hệ thực tế của họ. Cuối cùng, tác giả của Fedora này viết những lời nhắn gửi đến những cá nhân được nhắc đến về Kai-chan và Yuchama, nhấn mạnh sự thất vọng từ chính những người từng yêu quý và ủng hộ, không phải anti vô cớ, mà là cảm giác bị phản bội khi thấy cách xử lý vấn đề, gọi người khác lúc nửa đêm, đòi gỡ video, nhắm mắt trước hành vi của quản lý và fan, gọi đó là đang giải quyết. Lời nhắn không ép buộc thay đổi, chỉ muốn họ nhìn thấy hậu quả lan truyền từ sự thất vọng của người cũ. Với Asama, thừa nhận anh có năng lực và nền tảng học vấn tốt, nhưng lại dùng vị trí quản lý để xây dựng đội ngũ sẵn sàng công kích theo chỉ hướng. Thay vì dạy bảo đúng, sai, hậu quả của cách làm đó cuối cùng sẽ tìm đến chính anh. Gửi Luna và những người khác, cảm ơn vì đã đọc đến cuối, khẳng định mục đích không phải là lật đổ hay cách mạng, mà chỉ nói những điều đáng ra phải được nói từ lâu, đồng thời nhắc cộng đồng phải giữ lý trí. Vì mọi thứ có thể tiếp tục sai theo đúng định luật Murphy. Chuỗi sự việc này không còn là vài drama rời rạc từ việc che giấu danh tính và mối quan hệ với lời bình chọn có chủ đích, sử dụng rúp kính và lính cát, Dobson đến các lớp bình phong và vi phạm đạo đức nghề nghiệp. Tất cả tạo thành một hệ thống vận hành thiếu minh bạch và đầy cảm tính. Asama với vai trò quản lý chịu trách nhiệm lớn trong cách xử lý khủng hoảng và định hướng cộng đồng fan. Kai-chan và Yuchama với tư cách talent cũng không thể đứng ngoài khi liên tục để mặt hoặc tham gia vào các quyết định đó.